Đây, người ta thì nghỉ Tết thì sắm rửa mâm lên. Rồi đây nhà em đây này. Hôm qua hoàn thiện 9 ngôi kia xong rồi, bây giờ hôm nay lại phải quay về Yên Lịch để hoàn thiện 2 ngôi này nữa này. Đấy, anh em đang tập trung làm đây. Hoàn thiện 2 ngôi này để cho đến 24, 22 này chuyển cốt về, và 24 là để làm để của người tạ này. Con gái năm nay 18, 35. Con đây là nó người nó Hà Nội. Sáng em chưa sang rồi à? Cái con Hà Nội là con tập 2, con đi theo. Con người đen đen đi. Mà răng nó bổ. Đúng rồi. Con ấy là theo thằng đấy. Đó. Mẹ đẻ được mấy đứa mà. Chả biết nó đẻ hay không anh không biết, nhưng mà cái con đen xỉ. Con đấy nó là giỏi toán học. Con nào? Con Có cái ghế cái xe anh cho nó ngồi vào.